Động đất như bom nguyên tử ở Myanmar, số người chết tăng vọt lên 1.644. Số người chết tại Myanmar tăng lên theo mỗi giờ sau trận động đất thảm khốc, được ví mạnh ngang hàng trăm quả bom nguyên tử. Chính quyền quân sự Myanmar đã cho phép hàng trăm nhân viên cứu hộ nước ngoài tới nước này vào ngày 29 tháng 3, sau khi trận động đất khiến hơn 1.600 người thiệt mạng. Đây được xem là thảm họa thiên nhiên chết chóc nhất tại quốc gia Đông Nam Á này trong nhiều năm qua. Trận động đất mạnh 7,7 độ xảy ra vào ngày 28 tháng 3, một trong những trận động đất lớn nhất từng làm rung chuyển quốc gia Đông Nam Á này trong thế kỷ qua, đã làm tê liệt các sân bay, cầu và đường cao tốc giữa lúc cuộc nội chiến đang hủy hoại nền kinh tế và khiến hàng triệu người phải di tản. BBC Burmese đưa tin, tính đến hôm nay, số người thiệt mạng tại Myanmar đã tăng lên 1.644 người, theo tuyên bố của chính quyền quân sự nước này. Tại nước láng giềng Thái Lan, nơi trận động đất làm rung chuyển các tòa nhà và khiến một tòa nhà cao tầng đang xây dựng tại thủ đô Bangkok bị sập, ít nhất 9 người đã thiệt mạng. Tại Mandalay, thành phố lớn thứ hai của Myanmar, những người sống sót đã dùng tay không đào bới vào ngày 28 tháng 3 trong nỗ lực tuyệt vọng để cứu những người còn mắc kẹt do thiếu thiết bị hạng nặng và thiếu sự hỗ trợ của chính quyền. Ở Bangkok, công tác cứu hộ tiếp tục tại hiện trường tòa tháp 33 tầng bị sập, nơi vẫn còn 47 người mất tích hoặc bị mắc kẹt dưới đống đổ nát, trong đó có nhiều công nhân Myanmar. Dự báo mô hình của cơ quan khảo sát địa chất Mỹ USGS ước tính số người thiệt mạng tại Myanmar có thể vượt quá 10.000 và tổn thất có thể lớn hơn tổng sản phẩm quốc nội GDP hàng năm của nước này. Một đánh giá sơ bộ của nhóm đối lập Myanmar NUG cho biết ít nhất 2.900 tòa nhà, 30 con đường và 7 cây cầu đã bị hư hại do trận động đất. Do thiệt hại nghiêm trọng, các sân bay quốc tế tại Naypyidaw và Mandalay tạm thời đóng cửa, NUG thông báo. NUG bao gồm các thành viên còn lại của chính phủ dân cử bị lật đổ trong cuộc đảo chính quân sự năm 2021, dẫn đến nội chiến hiện nay. Tháp kiểm soát không lưu tại sân bay ở Naypyidaw, thủ đô hành chính của Myanmar, đã bị sập, khiến sân bay không thể hoạt động. Theo một nguồn tin am hiểu về tình hình cho Reuters viết, một đội cứu hộ Trung Quốc đã đến sân bay ở Yangon, trung tâm thương mại của Myanmar, cách Mandalay và Naypyidaw hàng trăm km, và sẽ di chuyển đến khu vực bị ảnh hưởng bằng xe buýt. Theo truyền thông nhà nước Myanmar, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã điện đàm với lãnh đạo chính quyền quân sự Myanmar và cam kết viện trợ 13,77 triệu đô la bao gồm lều, chăn và bộ dụng cụ y tế khẩn cấp. Theo Đại sứ quán Trung Quốc tại Myanmar, Mỹ, quốc gia có quan hệ căng thẳng với quân đội Myanmar và đã áp đặt lệnh trừng phạt lên các quan chức nước này, bao gồm lãnh đạo chính quyền quân sự Min Aung Hlaing cho biết họ cũng sẽ cung cấp một số hỗ trợ nhân đạo. Viện trợ từ Ấn Độ đã đến Yangon trên một máy bay quân sự. Theo truyền thông nhà nước Myanmar, và chính phủ Ấn Độ cho biết họ cũng đang điều tàu chở 40 tấn hàng cứu trợ nhân đạo. Nga, Malaysia và Singapore cũng đang gửi máy bay chở hàng cứu trợ và nhân viên cứu hộ đến Myanmar. Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN cho biết họ nhận thức rõ nhu cầu viện trợ nhân đạo khẩn cấp. ASEAN sẵn sàng hỗ trợ các nỗ lực cứu trợ và phục hồi, khối này tuyên bố. Hàn Quốc cho biết họ sẽ cung cấp khoản viện trợ nhân đạo ban đầu trị giá 2 triệu đô la cho Myanmar thông qua các tổ chức quốc tế. Người dân tại các khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất đang rất cần sự giúp đỡ. Trận động đất đã ảnh hưởng đến nhiều khu vực rộng lớn của Myanmar, từ vùng đồng bằng trung tâm quanh Mandalay đến các khu đồi ở Bangsan phía đông, nơi một số khu vực vẫn nằm ngoài sự kiểm soát của chính quyền quân sự. Một cư dân ở Mandalay cho biết hoạt động cứu hộ tại đây không thể theo kịp quy mô của thảm họa. Nhiều người đang mắc kẹt nhưng không có cứu trợ nào đến, đơn giản vì không có đủ nhân lực, thiết bị hay phương tiện. Người này nói qua điện thoại, yêu cầu giấu tên vì lý do an toàn. Tại Bangkok, nơi cách tâm chấn trận động đất 1.000 km, Phó Thủ tướng Thái Lan Anutin Chanvirakul cho biết mọi nguồn lực có thể đã được huy động để tìm kiếm người sống sót và đưa thi thể những người thiệt mạng ra ngoài. Chanpen Kaenoi, 39 tuổi, cho biết cô đã vội vã chạy đến hiện trường vào chiều hôm qua sau khi thấy tin tức về việc tòa nhà đang xây dựng, nơi mẹ và em gái cô làm việc, bị sập. Tôi đã gọi cho em gái, nhưng dù gọi bao nhiêu lần cũng không thể kết nối, cô nói sau một đêm không ngủ tại hiện trường. Tôi muốn chờ mẹ và em gái, tôi muốn được nhìn thấy họ một lần nữa, cô cho biết. Trên khắp Bangkok, nơi các trận động đất hiếm khi xảy ra, có thể có tới 5.000 tòa nhà bị hư hại, bao gồm các tòa chung cư. Theo ông Ane Siripanikor, thành viên Hội đồng Kỹ sư Thái Lan, tổ chức đang hỗ trợ chính quyền thành phố. Chúng tôi đang kiểm tra hàng trăm trường hợp. Nếu phát hiện nguy cơ tiềm ẩn, chúng tôi sẽ ngay lập tức cử kỹ sư đến, ông cho hay.